Cô gái 30 tuổi lại một lần nữa tin vào tình yêu. Bạn trai hứa hẹn sẽ cùng cô sống bên nhau trọn đời. Con hứa mua biệt thự, du thuyền cho cô. Nhưng ngay khi cô đang tràn đầy hy vọng, người yêu bỗng nhiên biến mất một cách bí ẩn, chỉ để lại cho cô món nợ khổng lồ. Mỗi tháng phải trả nợ 10.000 tệ. Hiện thực phũ phàng khiến cô suy sụp. Cô gái ngay lập tức gọi người hòa giải tới giúp. Anh ấy đã chặn tin nhắn của tôi, tìm kiếm cũng không thấy. Bạn tìm tên anh ấy cũng không thấy đâu. Đúng, anh ấy đã chặn bạn. Một năm trước, cô quen người đàn ông 36 tuổi. Bề ngoài anh ta trông rất giàu có. Anh ta tự nhận là thầu xây dựng, còn mở thêm một nhà hàng. Người đàn ông này khéo ăn nói, tài ngoại giao tốt. Chỉ cần mở miệng là khiến phụ nữ mê mẩn. Anh ta thường xuyên hứa hẹn với cô, sau Tết sẽ dẫn cô đi du lịch, còn mua biệt thự, tặng du thuyền. Cô gái mới 30 tuổi nghe xong lòng đầy rung động, muốn gắn bó cả đời với anh ta. Đúng lúc này, bạn bè xung quanh cô đều đã kết hôn, sinh con. Bố mẹ lại ngày ngày thúc giục. Người đàn ông xuất hiện đúng lúc. Sự giàu có của anh ta khiến cô mê mẩn. Cô vui mừng bàn chuyện kết hôn, mong ngóng ngày thành hôn, mơ tưởng sau Tết sẽ mặc váy cưới, tổ chức hôn lễ trên du thuyền sang trọng. Nhưng hiện thực tát vào mặt cô, đánh tan giấc mơ của cô. Ngày trước ngày hẹn 6 Tết, người yêu cô đột nhiên biến mất. Cô còn bị chặn liên lạc. Anh ta nói mình làm ẩm thực, kinh doanh khách sạn, mở nhà hàng, miệng hứa hẹn đủ điều, hứa nhiều thứ, nhà cửa, biệt thự, cả giường ngủ cũng hứa, rồi cả du thuyền. Anh ấy đã chặn tin nhắn của tôi. Sau khi người yêu biến mất, cô gái mù quáng vì tình nghĩ rằng chắc người yêu gặp chuyện chẳng lành. Đúng lúc cô đang lo lắng, một tin nhắn không mời mà đến, kéo cô về với hiện thực. Tin nhắn thông báo cô có khoản vay khổng lồ chưa trả, mỗi tháng phải trả hơn 10.000 tệ. Nhìn thấy tin nhắn, cô choáng váng. Lương tháng của cô chỉ có 2.000 tệ, không thể vay số tiền lớn như vậy. Lương tháng của bạn chỉ có 2.000 tệ. Sao bạn có thể vay ngân hàng nhiều thế? Hơn 300.000 tệ, số tiền lớn thế. Trước đây bạn trai tôi nói, anh ấy muốn chuyển nhượng một cửa hàng ông Tô. Rồi, nói nhận lại cửa hàng chắc chắn sẽ kiếm được tiền. Anh ấy nói sẽ dạy tôi làm ăn. Khi hai người còn yêu nhau, anh ta nói muốn cùng cô làm giàu, nhưng thiếu một ít vốn, nên bảo cô dùng chính danh nghĩa của mình đi vay ngân hàng. Lúc đó, cô gái đang say mê tương lai tươi đẹp, không chút đề phòng liền đồng ý. Anh ta cũng hứa sẽ trả nợ đúng hạn. Cô gái vẫn không nghi ngờ gì, còn nghĩ đây là bước đầu làm giàu. Nhưng vừa vay xong không lâu, người yêu cô hằng mong nhớ đã biến mất. Món nợ như núi đè nặng lên vai cô. Lúc này cô mới tỉnh ngộ, vội gọi người hòa giải tới giúp. Trước câu hỏi, người hòa giải cũng bất ngờ. Cô và bạn trai yêu nhau cả năm trời, nhưng chưa từng đến nhà anh ta lần nào. Hai bạn yêu nhau hơn 1 năm phải không? Bạn có hiểu bạn trai mình làm nghề gì không? Anh ấy không có việc làm, không có công việc ổn định. Vậy anh ấy sống ở đâu? Tôi cũng không biết anh ấy sống ở đâu. Sau nhiều nỗ lực, người hòa giải dùng quan hệ tìm ra nhà anh ta, nhưng vừa mở cửa, họ choáng váng. Người mở cửa là một phụ nữ trung niên, bên cạnh còn có một đứa trẻ. Người hòa giải hỏi quan hệ với anh ta, cô ta nói mình là vợ anh ấy. Cô gái nghe xong như sét đánh, cô tưởng mình là người duy nhất, không ngờ anh ta đã có vợ con, còn mình chỉ là người thứ ba. Anh ta từng nói anh ấy chưa kết hôn. Không có vợ, anh ấy nói chưa kết hôn. Không có vợ, đùa tôi à? Mẹ anh ta nói đùa sao nổi. Sao cô không hỏi anh ta ly hôn chưa? Sao cô lại quan tâm chuyện của anh ta? Điều kỳ lạ là mẹ và vợ anh ta phản ứng rất khác thường. Mẹ anh ta tỏ ra bình thản, vợ thì thờ ơ, không chất vấn, không ngạc nhiên, như thể đã quá quen với chuyện này. Khi người hòa giải hỏi, dù câu trả lời có vẻ không vấn đề, nhưng với kinh nghiệm nhiều năm, người hòa giải nhận ra điều bất ổn. Sau khi liên tục chất vấn, vợ anh ta mới chịu thừa nhận. Cô ấy thực sự không biết chồng mình có người phụ nữ khác. Từ khi kết hôn, cô ấy chỉ ở nhà chăm con, sinh cho anh ta 3 đứa trẻ. Chỉ biết chồng thường xuyên đi công tác, mỗi lần về đều mang theo nhiều tiền. Cô ấy đoán chồng làm những việc không thể phơi bày, nhưng mỗi lần về chồng đều mang rất nhiều tiền. Thấy vậy, cô gái còn đang mơ mộng hoàn toàn thất vọng. Người hòa giải đưa cô đến trung tâm vay vốn tìm manh mối. Nhân viên tín dụng nói với cô, anh ta không chỉ đưa cô đi vay, mà còn đưa 4 phụ nữ khác đi vay. Tổng số tiền vay lên tới hơn 2 triệu tệ. Nhân viên nói đã cảnh báo cô về rủi ro, nhưng cô không nghe, còn quay sang nhìn anh ta với ánh mắt lạnh lùng. Anh ta nghi ngờ nếu mình không phải nhân viên tín dụng, có lẽ đã bị cô đá vài phát. Sau đó, nhờ mạng lưới quan hệ, họ tìm ra người đàn ông. Vừa gặp mặt, cô gái liền chất vấn, anh đã lợi dụng tôi, lừa tình cảm của tôi. Tôi lợi dụng cô cái gì? Tôi lợi dụng cô điều gì? Tôi được gì? Cô nói tôi lấy tiền. Lấy tiền gì của cô? Cô ấy nói trước đây hai người là tình nhân, quan hệ nam nữ. Chuyện này thế nào? Không thể nghe một phía. Vậy bạn nói sao? Ý cô ấy là giờ bạn có vợ, sao lại ở với cô ấy?
Trước mặt cô gái, anh ta giả vờ ngây ngô, rồi nói tất cả là tự nguyện, không liên quan gì đến anh ta. Cô gái tự vay tiền rồi đưa cho anh ta không ép buộc. Nói xong, anh ta định bỏ đi. Sao anh lại? Có gia đình rồi còn ở với cô ấy. Lúc ở bên nhau, con người luôn có nhu cầu. Nhu cầu tình cảm mà. Tôi nói đừng níu giữ tôi. Đừng đi nữa. Cô có quyền gì bắt tôi? Đừng đi nữa. Số tiền lớn khiến cô gái tuyệt vọng. Anh trai cô đang thất nghiệp, mẹ cô lương hưu chỉ 2.000 tệ. Gia đình chỉ giúp trả 3.000 tệ mỗi tháng, lương cô cũng chỉ 2.000 tệ. Cuối cùng, cô đến đồn cảnh sát nhờ giúp, nhưng đây là tranh chấp kinh tế. Anh ta đã viết giấy nợ, hứa sẽ trả 250.000 tệ sau này, không chịu phí và lãi suất khác. Chỉ dựa vào lời kể của cô, không đủ bằng chứng quyết định, chỉ có thể giải quyết bằng kiện tụng. Người phụ nữ đó chỉ vì tiền mở thẻ tín dụng, nhưng giờ vì tranh chấp kinh tế phải chịu cảnh khó khăn. Nhưng vụ này có thể lập hồ sơ, phải không? Bằng chứng không đủ. Xin đừng làm vậy. Cuối video, cô gái tuyệt vọng ngồi bên đường, nhìn khoản nợ trong tay lặng thinh. Video kết thúc tại đây. Trong video, cô không kiện mà chọn tự gánh nợ. May là anh ta còn nhận giấy nợ, cô có thể đỡ thiệt hại. Còn các bạn có những suy nghĩ gì về câu chuyện của cô gái trên? Hãy để lại cảm xúc của mình ở phần bình luận. Mình là Lạc Lạc, hẹn gặp mọi người kỳ sau.